Ken hát hay con? Hát hay. Hát đưa em ngủ đi Ken. Ken ơi. Đừng đánh anh nữa, hát đi Ken, đưa em ngủ nè. Ken ơi. Đưa em ngủ đi con, Ken đưa đi. Con vô đây mới thấy, con vô đây mới thấy mặt con nè. À, ra con đưa. Đưa em nha, Ken đưa em ngủ nha. À, đưa con hát hay con. À, đưa mẹ cầm nha. Rồi Ken đưa em ngủ đi, Ken đưa em ngủ đi. Hát hay con, hát đưa em ngủ đi Ken. Ken đưa em đi Ken, đưa em ngủ đi. Bé nhỏ đang ngủ nè, Ken đưa cho em ngủ đó. Rồi đưa em đi Ken, đưa em ngủ đi con. Ken giỏi ghê, Ken thương em ghê luôn á. Ờ, Ken đưa em ngủ đi con, đưa hát đi. Hát đi Ken. Dễ thương. Đưa em ngủ đi con, qua đưa em ngủ, đưa em ngủ đi, qua đưa em đi. Đưa em xong qua chơi nha, đưa em ngủ đi, em thức dậy kìa. Đưa em mẹ cho, đưa em mẹ cho. Đi qua đây rồi nè. Đưa em đi, đưa em con, em thức dậy kìa. Rù ri rù ri. Hát đi con, hát đi. Hát hay con? Rồi đưa em ngủ đi con, đưa em. Nè đục, tay đụng vô đây đưa nè. Hát đi Ken, hát đi con. Để cho em ngủ chứ. Hát đi Ken, hát đi. Hát đi Ken. Ước là đưa em ngủ đi.